Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Các bạn thân mến, thịt dê trên thị trường đang rất được ưa chuộng do với quan niệm dê chỉ ăn cỏ, thịt lại có giá trị dinh dưỡng cao, chế biến được đa dạng. Chạy theo xu hướng phát triển chăn nuôi dê thịt hiện nay, nhiều người đã không ngại khó bỏ ra số vốn lớn để đầu tư. Mặc dù vậy, việc nuôi dê không dễ dàng như chúng ta vẫn nghĩ. Khi chúng ta bắt dê từ trại khác về thì việc dê bị vỡ đàn gây ra nhiều khó khăn. Khi mới mua dê về nuôi dễ gây thất thoát, mà các bạn hay còn nói là dê bị gã nước. Các bạn sẽ nếm trải ngay trái đắng khi thua lỗ, gây nản chí khi các bạn mới nuôi, chưa có kinh nghiệm. Ngay sau đây, Dr. Vet sẽ chỉ cho các bạn những việc cần làm ngay khi mua dê về nuôi để tránh thất thoát dê. Trước khi xác định nuôi dê, điều các bạn phải quan tâm nhất là nguồn thức ăn. Cụ thể là cỏ, các loại lá cây, tận dụng được lợi thế thiên nhiên, cỏ cây thì càng tốt. Nếu không, các bạn cần chủ động được giống cỏ, lựa chọn giống cỏ trồng thích hợp, giá trị dinh dưỡng cao. Sau đó xây dựng chuồng nuôi cũng cần tham khảo từ các trang trại nuôi trước để học hỏi kinh nghiệm, kỹ thuật nuôi, kỹ thuật làm chuồng nuôi đúng chuẩn và cách đủ thao tác, tẩy dọn sát trùng với chuồng cũ. Chuồng mới cũng cần sát trùng kỹ càng với các loại sát trùng mạnh như Deson Super của Interchemi Hà Lan trước khi cho dê vào nuôi. Với lựa chọn dê nuôi phù hợp theo mục đích sử dụng thì chắc chắn các bạn phải lựa chọn dê tại các cơ sở uy tín rồi. Thì việc các bạn cần làm sau khi mua dê về nuôi cụ thể như sau. Thứ nhất, khi dê mới đưa về nuôi, các bạn cần phải mua dê tại nơi có tương đồng khí hậu, sẽ hạn chế tối đa nhất tình trạng dê stress hay còn gọi ngã nước. Do tập tính nhút nhát của dê nên kể cả việc thay đổi chuồng nuôi cũng dễ làm ảnh hưởng ít nhiều, nên việc này chỉ làm giảm thôi chứ không thể hoàn toàn. Thứ hai, về thức ăn, các bạn cần phải cho dê ăn theo chế độ và loại thức ăn ở trại cũ, cố gắng duy trì 1 tháng đầu tiên. Sau đó giảm dần thay đổi bằng thức ăn theo khu vực. Trường hợp các bạn không biết loại thức ăn cũ của dê khi nuôi trước thì lấy lá của những cây cao như mít, keo, ổi, vân. Hạn chế cho dê ăn các loại rau bèo vì các loại này nhiều nước, dê dễ bị tiêu chảy do rối loạn tiêu hóa. Thứ ba, trong 2 tuần đầu mới nhập dê về, các bạn nên quan sát dê từ sáng, trưa, tối để kịp thời phát hiện bệnh, sớm điều trị bằng thuốc. Biểu hiện như tiêu chảy, ho, mũi, bỏ ăn, vân. Điều trị sớm cho dê theo triệu chứng tùy theo các bệnh thuộc nhóm bệnh như đường tiêu hóa, như tiêu chảy hoặc sống phân. Các bạn dùng ngay Interfloc 100 hoặc Enzosin 100. Bệnh đường hô hấp như ho, sổ mũi, viêm phổi, các bạn dùng sản phẩm Biogenta hoặc Macrolan 200, Flodox ENZ. Các vấn đề về khớp dùng Interpectin L hoặc Linspectin. Trường hợp sốt bỏ ăn không rõ nguyên nhân, các bạn dùng Penchep 400. Thứ tư, sử dụng các loại thuốc bổ trợ ngay khi mới nhập chuồng. Các bạn có thể tham khảo các sản phẩm như Butasan 100 hoặc Butavit 100 hỗ trợ tốt trong việc trợ sức, trợ lực, hồi sức cho dê. Đồng thời trộn các loại men tiêu hóa như men Chocotic hoặc men Firim Blood để cho dê ổn định hệ tiêu hóa. Ngoài ra, để giảm stress cho dê, các bạn nên trộn thêm điện giải Castrolite hoặc Anti-stress KC, bổ sung các vitamin, đường glucose, giúp cho dê mau hòa nhập với môi trường sống mới. Sau khi dê đã ổn định, các bạn cần theo dõi lại lịch tiêm phòng vaccine, tẩy giun sán và phòng ký sinh trùng đường máu cho dê để dê phát triển khỏe mạnh. Trên đây, Dr. Vet vừa chỉ cho các bạn những việc cần làm ngay khi mua dê về nuôi để tránh thất thoát. Làm sao cho khi các bạn nhập dê về nuôi thì thất thoát ít nhất để giữ lại vốn. Chăm sóc dê trong 1 tháng đầu tiên là cực kỳ quan trọng, quyết định việc thành hay bại gần như cả quá trình. Do vậy, các bạn cần hết sức lưu ý. Nếu các bạn có những thắc mắc hay cần tư vấn hỗ trợ, các bạn hãy liên hệ đến số hotline của kênh. Đừng quên đăng ký và chia sẻ kênh Dr. Vet để có thêm nhiều kiến thức bổ ích về chăn nuôi dê hơn nữa. Xin chào và hẹn gặp lại!